Truyền thuyết xưa kể rằng rồng huyền thoại sinh ra 9 đứa con, nhưng điều kỳ lạ là chẳng có con nào giống cha, không con nào bay được, cũng không con nào thở ra lửa. Vậy chúng là ai? Và vì sao chúng lại được thờ phụng suốt hàng ngàn năm? Hôm nay kênh sẽ đưa bạn tìm về truyền thuyết Long Sinh Cửu Tử. Rốt cuộc câu chuyện này ẩn chứa điều gì mà cả Trung Hoa cổ đại lẫn kiến trúc đương đại Việt Nam đều phải ghi nhận. Nhiều người trong chúng ta vẫn sống cùng những linh vật này mà chẳng hề hay biết đó là con của rồng. Tỳ hưu, linh vật hay thấy trên bàn làm việc, tủ thờ. Ai cũng bảo nó giúp giữ của. Toàn nghề rất hay được tạc trên lư hương ở đền chùa hay bàn thờ tổ tiên. Bồ lao, có thể bạn đã gặp nhiều lần mà không để ý. Đó là cái đầu rồng nhỏ trên quai chuông chùa. Vì nó thích gầm rú nên người xưa khắc hình nó lên chuông, để khi gõ, tiếng vang lên như tiếng rồng giống. Còn nhai tí hay được khắc lên chuôi kiếm, tay nắm đao. Chúng ta vẫn gặp những đứa con của rồng hàng ngày mà có lẽ chưa từng biết tên. Và nếu bạn cũng đang tò mò những linh vật này thật sự là ai, từ đâu mà đến, thì hãy cùng kênh khám phá sâu hơn nhé. Nghe thì tưởng là chuyện rõ ràng, rồng có 9 con. Nhưng khi lần tìm lại gốc tích trong các điển tích Trung Hoa, thì mỗi sách nói một kiểu. Sách xưa Thái Hòa Đường Dư Lục chỉ kể đơn giản, rồng có 9 con, không đứa nào giống cha. Rồi liệt kê tên từng con, kèm theo sở thích kỳ lạ. Đứa mê khói, đứa mê chuông, đứa thì thích ăn vàng bạc. Nhưng đến thanh bút tiểu ký lại kể khác. Số lượng không cố định, có nơi chép 9 con, nơi chỉ 5 hoặc 6. Thậm chí, có chỗ còn kể thêm những con khác chưa từng nghe bao giờ. Rồi bia đá của Hoàng Minh Tổ, một vị quan thời Minh, lại khắc hẳn danh sách 9 con rồng theo thứ tự, như muốn chính thống hóa truyền thuyết dân gian. Nhưng dù vậy, vẫn không thấy thống nhất hoàn toàn với các sách khác. Vậy rốt cuộc, rồng có mấy con? Và những cái tên ấy là thật, là huyền thoại, hay là cả hai? Câu trả lời có lẽ cũng uốn lượn vòng vo như chính hình dáng của loài rồng vậy. Khi kênh ngồi tìm hiểu tổng hợp, thì danh sách 9 con này rất khác nhau. Chỉ có 5 con bí hí, si vẫn, bồ lao, bệ ngạn, toan nghê là luôn có mặt. Còn lại kênh lựa chọn nhai tí, phụ hí, thao thiết, tỳ hưu, do gần gũi với văn hóa Việt Nam hơn. Các bạn có thể sẽ nghe đến thêm các tên sau: Trào Phong, Công Phúc, Tiêu Đồ, Nghê Thường, Nghê Kỳ, Triều Phòng, Tù Ngưu. Giờ chúng ta sẽ bắt đầu đi qua từng linh vật để hiểu hơn tính cách và hình dáng của chúng. Vừa thân quen lại vừa huyền bí. Bí hí, kẻ gù lưng vác cả nghìn năm ký ức, còn có các tên gọi khác như Bá Hạ, Thạch Long Quy, được xem là biểu tượng của sự bền bỉ và trường tồn. Có dáng giống rùa, nhưng là rùa lai rồng, với lưng vòm lớn, chân ngắn to khỏe, móng vuốt sắc, đầu to với ánh mắt trầm tĩnh và miệng thường mím chặt như đang gồng sức chịu đựng. Nó thích mang vật nặng, càng nặng nó lại càng thích. Thế nên, người xưa khắc nó ở chân bia đá, từ bia tiến sĩ đến bia mộ tướng lĩnh và cả bia công đức trong đình chùa. Tên rùa đội bia này vẫn luôn âm thầm vác cả nghìn năm ký ức nhân gian trên lưng mình. Si vẫn, gã bảo vệ thầm lặng, tên gọi khác là Ly Vẫn, Chạy Vẫn, Chi Vẫn, Long Ngư. Linh vật mang đầu rồng uy nghiêm, thân cá thanh thoát, miệng rộng như sẵn sàng nuốt mây. Sống ở biển cả, Si Vẫn có sức mạnh gọi mưa, dập lửa, thường được chạm khắc trên mái chùa hay cung điện, bảo vệ con người khỏi hỏa hoạn và mang lại bình an. Bồ lao, đứa mê gào rú, nó thích âm thanh lớn, biểu tượng của tiếng chuông vang vọng, mang năng lượng mạnh mẽ. Sống gần biển nhưng lại sợ các kình. Người xưa nói, bồ lao mà gầm thì nghe như tiếng rồng hiện về. Về hình dáng, bồ lao thường được khắc họa thân dài như cá, có vảy rồng, miệng há to, mắt trợn, râu dài, thể hiện đúng bản tính thích gào thét. Người ta thường đúc hình nó trên đỉnh chuông chùa, nơi cái dùi gõ chuông thường đánh vào, để mỗi lần chuông vang lên là một lần bồ lao gầm giữa nhân gian. Nếu bạn đã từng đi chùa và thấy con rồng nhỏ nằm trên chuông, đó chính là bồ lao đang ở đó, tưởng chừng như im lặng mà không hề tĩnh lặng. Bệ ngạn, kẻ thực thi công lý, tên gọi khác là bệ lao, hiến trương, ngục long, hình dáng giống hổ dũng mãnh, với răng nanh sắc nhọn và ánh mắt nghiêm nghị, yêu thích công lý. Bệ ngạn xuất hiện ở cổng pháp đình, nhà ngục thời xưa, tượng trưng cho sự công bằng, răn đe tội phạm, bảo vệ lẽ phải và trật tự xã hội. Toan nghê, kẻ mê thiền định, có vẻ ngoài như sư tử nhưng lại mang khí chất tĩnh lặng, hướng nội. Toan nghê thích hương trầm, thích ngồi tĩnh, nên thường thấy trong các lư hương, trên mái đình hay bên bàn thờ tổ tiên. Hình dáng của nó mang thân sư tử,
bầm xoắn, móng vuốt chắc nịch, đuôi uốn cong, đôi khi khác vảy rồng hoặc mây lửa. Dáng ngồi ngay ngắn, đầu ngẩng, miệng há nhẹ, như đang ngửi lấy hương trầm mà không rời trạng thái thiền định. Người Việt quen gọi là nghê, có khi nhầm lẫn với kỳ lân. Nhưng nghê thì không nhảy múa, nó chỉ ngồi đó, lặng im và canh giữ sự thanh tịnh. Thao thiết, kẻ tham lam không đáy và lừa dối, chẳng cần biết đúng sai, là một trong tứ đại yêu thú trong truyền thuyết Trung Hoa. Hình dáng nó gần như một cái miệng khổng lồ, có khi không rõ mắt mũi, chỉ thấy răng nanh và há mồm nuốt mọi thứ. Người xưa khắc nó trên vũ khí, trống đồng, cổng thành, như lời cảnh tỉnh về dục vọng vô đáy, kiềm chế sự háo ăn, giữ phép lịch sự. Trẻ con ăn khỏe thì bị gọi là thao thiết, nhưng mấy ai biết họ đang gọi tên một con rồng háo ăn thời cổ. Phụ hí, gã thích chơi cầu đá. Phụ hí là con rồng thích nô đùa. Nó không canh giữ, không răn đe, chỉ thích chơi. Trong tranh dân gian hay điêu khắc cổ, phụ hí thường có hình dạng linh thú 4 chân, dáng thấp, miệng há, chân đặt lên quả cầu đá. Người ta tin hình ảnh nó tượng trưng cho niềm vui, may mắn và khéo léo. Bạn có thể bắt gặp phụ hí ở lan can đình chùa, đầu mái nhà hoặc hoa văn thêu trên áo dài xưa, nơi nó âm thầm giữ lại nét vui tươi cho đời. Tỳ hưu, gã háo ăn. Nó chỉ thích nuốt vàng bạc, châu báu, nhưng không bao giờ chịu nhả ra, chỉ có vào chứ không có ra. Tỳ hưu thường được miêu tả với thân sư tử, mông to, mồm há rộng, có một sừng được gọi là thiên lộc, hoặc hai sừng thì là tên tịch tà, bụng phệ, và đặc biệt là không có hậu môn. Có kiểu tỳ hưu dữ dằn, răng nanh sắc, miệng gầm, cũng có kiểu hiền hơn, mang vẻ phúc hậu. Người Việt ta mê tỳ hưu chẳng kém ai. Bạn có thể thấy nó ở vòng đeo tay, tượng nhỏ trong nhà, hay thậm chí in cả lên ví tiền. Có người không biết nó tên gì, chỉ gọi là con ngậm tiền. Và chắc chắn rồi, ai cũng mong đứa con rồng này giữ của giúp mình mãi mãi. Nhai tí, đứa con hung hăng nhất, tên gọi khác là nhai xế. Nó mê chiến đấu, lúc nào cũng sẵn sàng lao vào trận mạc. Người xưa hay khắc hình nó lên chuôi đao, thanh kiếm, như thể mượn cái dữ dằn của nó để vũ khí thêm phần sát khí. Nhai tí thường được tạc với đầu rồng như mặt dữ tợn, miệng há rộng để gầm, răng nanh sắc nhọn, mắt lồi đầy giận dữ, hai sừng cong và bờm dựng đứng như sắp lao vào kẻ địch. Nếu bạn từng thấy tay nắm kiếm hoặc đầu chuôi có hình một con thú gầm gừ, ánh nhìn tóe lửa đó có thể chính là nhai tí, đang gầm lên trong lặng lẽ, cổ vũ sĩ khí của bạn. Ngày nay nó là biểu tượng may mắn cho những người chơi bài hoặc tìm kiếm lợi lộc nhanh chóng. Long sinh cửu tử là một biểu tượng văn hóa độc đáo trong truyền thuyết Trung Quốc, nơi 9 người con của rồng, đại diện cho những phẩm chất đa dạng, từ sức mạnh, công lý đến sự tinh tế và mạo hiểm. Sự phong phú của các câu chuyện này không chỉ phản ánh triết lý về sự cân bằng và hài hòa, mà còn làm nổi bật nét đặc sắc của văn hóa Trung Hoa. Truyền thuyết này không có một danh sách thống nhất, và theo từng thời kỳ, từng vùng văn hóa hay từng tài liệu, tên gọi và đặc điểm của 9 con rồng có thể khác nhau. Điều này không chỉ phản ánh sự phong phú của trí tưởng tượng dân gian Trung Hoa, mà còn thể hiện quá trình tiếp biến văn hóa qua thời gian. Nếu bạn từng đọc, từng nghe hoặc biết đến một phiên bản khác về 9 con rồng này, hãy chia sẻ cùng mình thêm nhé. Nếu bạn thấy video này hữu ích hoặc thú vị, đừng quên like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.